ánh mắt yêu thương và trao phút say ban đầu. Cảm giác yêu nhau chặt tan nhau. Nhau. Có lẽ hôm nay hai sẽ yêu nhau rồi. Mình cùng chung lối nhé. Các bạn mình. Anh sẽ bên em, ôm em những khi em buồn. Anh sẽ ru em, cho em yên giấc ngủ ngon. Những lúc cô đơn, anh vẫn giữ em trong lòng, dành trọn con tim nguyện trao đến em. Khi em bước đến, bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan. Em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời yêu không ngoan. 12 giờ đêm ngày 16/6 và dạng sáng ngày 16/6 2017. Đôi khi những lúc vui vẫn dần dần xin em bỏ qua. Mong em hãy nhớ anh yêu thật lòng và không gian dối. Những cái sản phẩm mà chúng tôi đã quay và đã từng quay, chưa quay và đã từng quay và sau này nếu chúng tôi quay mộc thì đảm bảo nó không thể đẹp bằng những lúc hoàn thiện lên nên được. Hoàn thiện nên mới bộc lộ và thể hiện hết cái tính đẳng cấp của chiếc sập. Cực kỳ là đẳng cấp. Thành Luân xin trân trọng cảm ơn quý khách đã quan tâm theo dõi chúng tôi và ủng hộ chúng tôi trong suốt thời gian qua. Quý khách có thể truy cập www.com và tìm kiếm Hồ Thành Luân ở kênh của chúng tôi để nhấn nút đăng ký liên tục để xem các sản phẩm mới được cập nhật hàng ngày. Ngày 16/6/2017 chúng tôi đang quay video clip chiếc sập phần mai lá dày 3 phần 1 cho gia đình chú Hải Cô Yến ở ngõ Văn Hương, đường Tôn Đức Thắng, quận Đống Đa, Hà Nội. Và tôi xin trân trọng cảm ơn. Xin chào cô nhá. Và mình hẹn gặp lại đây. Tôi xin trân trọng cảm ơn. Và anh vẫn giữ em trong lòng, dành trọn con tim nguyện trao đến em. Khi em bước đến, bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan. Em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời yêu không oán than. Chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc vu vơ giận hờn xin em bỏ qua. Mong em hãy nhớ anh yêu thật lòng và không gian dối. Anh sẽ cố gắng cho em những gì mà em ước mong. Anh sẽ nắm lấy tay em không bao giờ buông. Khi em bước đến, bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan. Em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời yêu không oán than. Chỉ cần em vui đôi.